Hãy nhìn chiếc xe điện hiện đại này đang lướt đi thật êm ái trong màn đêm. Tĩnh lặng, mạnh mẽ, một biểu tượng hoàn hảo và đáng mơ ước của tương lai xanh. Nhưng có một bí mật ít ai để ý. Ngay bên dưới chỗ ngồi của bạn hoàn toàn không phải thùng xăng rỗng, mà là một khối năng lượng khổng lồ được nén chặt. Tuy nhiên, chỉ cần nguồn năng lượng khổng lồ này bị giải phóng sai cách dù chỉ một chút, một thảm họa không báo trước sẽ ập đến ngay lập tức. Thảm họa đó không bắt đầu bằng ngọn lửa ngay đâu, mà là những làn khói trắng chết chóc mang nhiệt độ cực cao và áp suất lớn xì ra từ bên trong, và rồi bùng lên dữ dội. Đây không phải là một đám cháy thông thường, nó thực sự giống như một lò phản ứng hóa học đang hoàn toàn mất kiểm soát. Nếu lửa xăng cần oxy bên ngoài để thở, thì ngọn lửa từ pin điện lại đáng sợ hơn gấp bội. Nó tự tạo ra oxy từ bên trong để nuôi sống chính mình. Nhiệt lượng tỏa ra khủng khiếp đến mức có thể nung chảy cả lớp nhựa đường dày bên dưới, tạo ra những cảnh tượng kinh hoàng mà không ai muốn chứng kiến. Giới chuyên môn trên thế giới gọi tên cơn ác mộng này là German Runaway, hay dịch ra tiếng Việt là hiện tượng quá nhiệt không kiểm soát. Trong trạng thái nguy hiểm này, nhiệt độ không tăng từ từ, mà vọt thẳng từ nhiệt độ phòng lên đến 800 độ C chỉ trong một cái chớp mắt ngắn ngủi. Điều đáng sợ nhất là gì bạn biết không? Dù bạn nghĩ đã dập tắt được nó, ngọn lửa ma quái này vẫn có thể tự sống lại một cách bất ngờ sau nhiều giờ. Vậy điều gì thực sự đang diễn ra bên trong chiếc hộp đen bí ẩn kia? Tại sao nó lại cứng đầu, khó chịu và nguy hiểm đến mức như vậy? Để tìm ra câu trả lời chính xác nhất, chúng ta hãy cùng anh bạn Tito thu nhỏ lại kích thước vi mô và đi thẳng vào trung tâm cơn bão lửa. Chào mừng bạn đến với thế giới kỳ diệu bên trong một cell pin lithium. Ở kích thước vi mô này, nó lung linh và sống động giống như một đại dương thu nhỏ vậy. Thế giới này được chia làm hai phe rõ rệt. Bên trái là tường thành cực âm màu đen làm từ than trì, còn bên phải là cực dương sáng bóng từ oxit kim loại. Những công nhân chăm chỉ và bận rộn nhất ở đây chính là các hạt ion lithium phát sáng. Chúng mang điện tích dương và di chuyển liên tục không ngừng nghỉ. Khi bạn lái xe, tức là đang xả điện, hàng tỷ ion này sẽ bơi từ cực âm sang cực dương để giải phóng năng lượng, giúp chiếc xe lăn bánh. Và ngược lại, khi bạn cắm sạc, dòng điện mạnh mẽ sẽ ép các ion này quay trở về ngôi nhà ở cực âm để giữ trữ năng lượng cho chuyến đi tới. Các nhà khoa học thường gọi vui đây là cơ chế ghế bập bênh. Các ion cứ chạy qua chạy lại một cách nhịp nhàng và trật tự như thế này mãi. Nhưng khoan đã, có một người hùng thầm lặng luôn đứng giữa dòng chảy xiết này. Đó chính là tấm màng ngăn mỏng manh nhưng vô cùng quan trọng này đây. Nhiệm vụ cao cả của nó là chỉ cho các ion lithium nhỏ bé đi qua, nhưng tuyệt đối ngăn cách hai bức tường cực âm và dương chạm vào nhau. Bởi vì nếu hai bức tường cực âm và dương trực tiếp chạm vào nhau, bùm, oản mạch sẽ xảy ra và gây ra một vụ nổ lớn ngay lập tức. Cuối cùng, môi trường mà các ion đang bơi lội tung tăng này chính là dung dịch điện li, một chất lỏng giúp dẫn truyền điện tích cực kỳ hiệu quả. Nó làm việc rất tốt, nhưng bản chất hóa học của nó lại là dung môi hữu cơ, cực kỳ dễ bắt lửa và bùng cháy, chẳng khác gì xăng cả. Một hệ thống tưởng chừng như hoàn hảo mà ngăn cách li, dung dịch dẫn truyền và hai cực trao đổi ion nhịp nhàng ngày qua ngày. Nhưng sự cân bằng này thực ra mong manh hơn bạn nghĩ nhiều. Một kẻ thù thầm lặng và nguy hiểm của pin xe điện đang bắt đầu hình thành trong bóng tối. Chúng được gọi tên là dendrite, những tinh thể nhánh cây sắc nhọn đang âm thầm mọc ra, đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của cả hệ thống pin. Liệu điều khủng khiếp gì sẽ xảy ra khi mũi lao sắc nhọn này xuyên thủng tấm khiên bảo vệ cuối cùng? Hãy chờ xem điều gì sẽ đến tiếp theo. Đây chính là chân dung cận cảnh kẻ thù số 1, dendrite. Những gai nhọn kim loại này đang chậm chậm khoan thủng màng ngăn từng chút một. Tại sao nó lại hình thành? Hãy tưởng tượng bạn ép sạc quá nhanh, các ion lao về cực âm ồ ạt gây ra tình trạng tắc nghẽn giao thông nghiêm trọng. Thay vì chui gọn gàng vào trong cấu trúc, chúng bám lại bề mặt và kết tủa thành những gai nhọn kim loại, cứ thế lớn dần lên theo thời gian. Hoặc trường hợp khác là khi bạn cố sạc nhồi quá mức, pin đã no năng lượng nhưng dòng điện vẫn ép thêm ion vào, khiến cấu trúc bị quá tải nặng nề. Ngoài ra, một cú va chạm mạnh dưới gầm xe khi đi đường cũng có thể làm móp méo, biến dạng lớp vỏ bảo vệ cứng cáp bên ngoài. Dù là dendrite đâm từ trong ra hay va chạm ép từ ngoài vào, thì kết quả cuối cùng nhận được cũng chỉ có một mà thôi. Màng ngăn đã bị rách, cực âm và cực dương chạm vào nhau, đoản mạch, dòng điện cực lớn phóng qua điểm tiếp xúc như một tia sét. Tại đúng điểm chạm định mệnh đó, một lượng nhiệt khổng lồ được sinh ra trong tích tắc, biến nơi này thành tâm điểm khởi đầu của thảm họa. Khi nhiệt độ đạt khoảng 100 độ C, lớp màng bảo vệ cực âm bắt đầu tan chảy ra như sắp đến, mọi thứ bắt đầu sụp đổ không thể cứu vãn. Nhiệt độ tiếp tục tăng điên cuồng làm dung dịch điện li sôi sùng sục, sinh ra vô số bọt khí dễ cháy bị nén chặt bên trong. Bên trong lớp vỏ thép kín mít, khí ga tích tụ làm áp suất tăng vọt. Viên pin bắt đầu phồng lên căng cứng như một quả bom nổ chậm. Bây giờ, không gì có thể ngăn cản nó nữa. Nhiệt độ đang lao thẳng đến mốc tới hạn, biến toàn bộ bên trong thành một địa ngục trần gian. Và đây là lúc thảm họa thực sự bắt đầu. Cấu trúc cực dương bị nung nóng quá mức sẽ nứt vỡ và bắt đầu phân hủy hoàn toàn. Nó giải phóng ra oxy. Tôi nhắc lại, nó tự sinh ra khí oxy, nguyên liệu quý giá nhất để duy trì sự cháy ngay từ bên trong. Nhiệt độ cao,
nhiên liệu có sẵn và giờ là cả oxy. Tam giác lửa đã hoàn thiện. Một vụ nổ lớn là điều không thể tránh khỏi. Áp suất vượt qua giới hạn chịu đựng, van an toàn bật tung. Hỗn hợp khí nóng và lửa phụt ra ngoài với tốc độ chóng mặt như tên lửa. Đây không phải là ngọn lửa cháy bùng bình thường, mà là Jet-Fire, lửa phản lực phun xa hàng mét với sức mạnh như động cơ tên lửa. Vấn đề nghiêm trọng hơn là viên pin này không đứng một mình. Nó nằm sát sạt trong một khối pin khổng lồ gồm hàng ngàn viên khác. Viên pin hàng xóm dù đang rất khỏe mạnh, nhưng bị nung nóng từ bên ngoài đến mức màng ngăn bên trong cũng tan chảy theo ngay lập tức. Và thế là bùm, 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 hiệu ứng domino bắt đầu. Các viên pin lần lượt phát nổ tạo thành chuỗi phản ứng dây chuyền không dứt. Hiện tượng kinh hoàng này chính thức được gọi là German Runaway Propagation, sự lan truyền nhiệt không kiểm soát trên toàn bộ hệ thống pin. Khói bốc lên từ pin không chỉ nóng mà còn cực độc. Nó chứa khí HF có thể gây tổn thương phổi vĩnh viễn ngay lập tức nếu hít phải. Nhiệt độ lúc này có thể lên tới 1000 độ C, đủ sức nung chảy cả bộ khung gầm bằng nhôm cứng cáp nhất của chiếc xe thành nước. Nếu là đám cháy củi, cắt oxy là tắt. Nhưng với pin, nó tự mang oxy trong người. Càng quạt gió, nó càng cháy dữ dội và mạnh mẽ hơn. Bình cứu hỏa bột thông thường hoàn toàn vô ích. Nó chỉ làm mát bề mặt bên ngoài chứ không thể chạm vào phản ứng hóa học sôi sục bên trong. Bạn có biết một sự thật này không? Một viên pin nhỏ bé cỡ ngón tay này chứa nguồn năng lượng tương đương với một quả lựu đạn đấy. Khi hàng ngàn viên cùng nổ, bạn đang đối mặt với một quả bom năng lượng hóa học dây chuyền khổng lồ ngay giữa đường phố đông đúc. Vậy, làm thế nào để dừng con quái vật này lại khi các phương pháp chữa cháy thông thường đều thất bại? Đâu là giải pháp tối ưu? Hãy cùng xem các kỹ thuật chữa cháy đặc biệt và tốn kém dành riêng cho xe điện. Tại sao việc phun nước bình thường lại thất bại? Liệu nước có thực sự là bạn hay là kẻ thù tiếp tay cho đám cháy bùng lên? Thứ nhất, nguy cơ điện giật. Hệ thống điện áp cao trong xe có thể rò rỉ ra khung vỏ hoặc truyền qua vũng nước chữa cháy. Thứ hai, lithium kim loại phản ứng rất mạnh với nước, sinh ra khí hydro dễ nổ, làm tình hình càng thêm tồi tệ và nguy hiểm hơn. Vấn đề cốt lõi là lửa đang cháy bên trong một lô cốt thép kín mít. Nước phun bên ngoài chỉ trượt đi mà không thể tiếp cận tâm điểm. Vậy giải pháp thực sự là gì? Không phải là dập tắt ngọn lửa, mà là làm mát toàn bộ khối pin xuống dưới ngưỡng xảy ra phản ứng. Chúng ta cần một lượng nước khổng lồ, hàng chục nghìn lít nước phun liên tục trong nhiều giờ đồng hồ để tản nhiệt cho khối pin. Chiến thuật hiệu quả nhất hiện nay được gọi vui là nhúng lẩu. Dùng cần cẩu đưa cả chiếc xe đang cháy vào một bể nước lớn. Chỉ khi ngập hoàn toàn trong nước, nhiệt độ mới được kiểm soát đồng đều, ngăn chặn phản ứng dây chuyển lan sang các cell pin còn lại. Nhưng đừng vội mừng, chiếc xe phải nằm yên ở đó từ 24 đến 48 giờ để đảm bảo ngọn lửa không có cơ hội tái bùng phát trở lại. Nếu không có bể nước, lính cứu hỏa sẽ phải dùng chăn chống cháy chuyên dụng chịu nhiệt cao để trùm kín toàn bộ chiếc xe lại. Mục đích lúc này không phải là dập tắt lửa, mà là kiềm chế khói độc và ngăn ngọn lửa lan sang các phương tiện xung quanh. Cuộc chiến với lửa pin hiện tại vô cùng gian nan và tốn kém. Nhưng đừng quá lo lắng, tương lai của chúng ta có lẽ sẽ tươi sáng hơn. Đừng quá hoang mang nhé. Xe điện ngày nay đã được các kỹ sư hàng đầu trang bị những lớp khiên bảo vệ cực kỳ tối tân và an toàn. Đầu tiên là BMS, hệ thống quản lý pin thông minh. Đây là bộ não điện tử luôn giám sát sức khỏe của từng cell pin suốt 24/7. Nếu phát hiện bất kỳ dấu hiệu quá nhiệt nào dù là nhỏ nhất, BMS sẽ lập tức ngắt điện hoặc cân bằng lại tải để ngăn chặn rủi ro. Tiếp theo là hệ thống làm mát bằng chất lỏng. Dòng nước mát liên tục chạy quanh các khe hở cell pin để hạ hỏa cho chúng kịp thời. Lớp vỏ chứa pin cũng được gia cố bằng thép cường lực siêu cứng, chịu được những cú va đập mạnh khi tai nạn mà không bị biến dạng. Ngoài ra, công nghệ pin LFP mới cũng bền vững hơn nhiều, chịu nhiệt tốt hơn và rất khó bị cháy nổ so với các loại pin truyền thống. Nhưng chén thánh thực sự của ngành năng lượng lại nằm ở tương lai rất gần, đó chính là công nghệ pin thể rắn, Solid State. Công nghệ đột phá này loại bỏ hoàn toàn dung dịch điện ly lỏng dễ cháy, thay thế bằng chất điện phân rắn dạng gốm cực kỳ an toàn. Hãy xem thử nghiệm này. Kể cả khi bị đinh đâm xuyên qua, nó vẫn hoạt động bình thường và tuyệt đối không bao giờ bắt lửa hay phát nổ. Không chỉ an toàn tuyệt đối, nó còn cho phép chúng ta sạc đầy năng lượng cho xe chỉ trong vài phút ngắn ngủi mà thôi. Với những công nghệ tiên tiến này, một tương lai xanh, sạch và an toàn tuyệt đối đang đến rất gần với chúng ta rồi. Kiến thức là để sẻ chia. Hãy bấm đăng ký và bật chuông ngay để cùng Tito cập nhật những công nghệ an toàn mới nhất trong video tiếp theo nhé.